Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Brampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon. Và đây là cộng sự của mình, Rotom. Mọi người có từng đặt câu hỏi rằng, với cả ngàn Pokemon được tạo ra, thì có bao nhiêu loài bị xem là vô tri nhất không? Trong video này, mình xin tổng hợp những Pokemon như vậy để xem đâu là loài vô tri nhất. Việc sắp xếp các Pokemon hoàn toàn theo ý kiến cá nhân, nên mong mọi người vui vẻ bỏ qua nếu cảm thấy thứ hạng chưa thỏa đáng. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 96,2% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ các chủ đề thú vị sắp tới nha. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào video thôi nào. Mình sẽ xếp hạng theo cấp độ từ hơi vô tri đến đỉnh cao ngớ ngẩn, dựa trên hành vi khó đỡ của chúng trong tự nhiên. Mở đầu danh sách với hạng 10, Magikarp. Nó nổi tiếng với sự yếu kém gần như tuyệt đối. Pokédex cũng miêu tả Magikarp là loài yếu nhất trong tất cả Pokemon. Magikarp thường chỉ trôi dạt theo dòng nước hoặc giật giật trên mặt nước, hoàn toàn không thể tự vệ hay chủ động trong bất kỳ tình huống nào, khiến nhiều người xem nó không chỉ vô dụng mà còn vô tri. Cuộc sống của Magikarp thể hiện rõ qua hai đặc tính là trôi chảy và thỏ đế. Nhờ hai đặc tính này, Magikarp có thể tăng tốc độ để trốn chạy khi gặp nguy hiểm, lý giải phần nào lý do tại sao đến nay loài này tới giờ vẫn chưa tuyệt chủng. Hạng 9 là Pyukumuku, một loài có tập tính đặc biệt là thích nằm lì một chỗ. Dù cho có bị ném ra biển, nó vẫn sẽ quay lại đúng vị trí cũ. Vì điều này xảy ra quá thường xuyên, nên các bãi biển phải thuê cả nhân viên thời vụ chuyên trách ném Pyukumuku trở lại biển mỗi ngày để tránh khách du lịch dẫm phải. Nếu chẳng may bị dẫm trúng, Pyukumuku sẽ lập tức phản ứng bằng cách đấm thẳng vào mặt người đó bằng đặc tính phóng nội tạng. Thêm nữa, dù chỗ nằm không còn thức ăn, thì Pyukumuku vẫn nhất quyết không di chuyển, thể hiện rõ đặc tính hồn nhiên đến mức hoảng hồn. Mình thật sự tự hỏi Arceus tạo ra loài này để làm gì? Loài Cramoran mình xin được xếp ở hạng 8. Thú thật, nhìn vào cặp mắt này mà nói nó thông minh thì chắc cũng cắn rứt lương tâm lắm mới nói được. Với đặc tính ực phi tiêu, Cramoran sẽ nuốt chửng mọi thứ khi bơi hoặc lặn, kể cả khi đang ngủ nó cũng không nhả con mồi ra. Không ai lý giải được nguyên nhân cho hành vi kỳ lạ này, kể cả chính nó. Mặc dù có thể hạ gục đối thủ chỉ với một đòn, Cramoran lại hay quên nên nó không nhớ nổi tại sao lại chiến đấu. Thêm việc khá kém thông minh do não của nó tiêu tốn rất ít năng lượng. Ấy vậy mà, nó không bao giờ quên những huấn luyện viên mà nó tin tưởng. Nhưng nếu họ giành thức ăn của nó thì cũng đừng mong được nương tay. Hạng 7, Psyduck. Mình khá phân vân khi xếp nó ở vị trí này, nhưng nhìn những loài ở sau thì Psyduck vẫn còn thông minh chán. Hành vi vụng về trong mọi cử chỉ của nó khiến người khác phải lắc đầu ngao ngán. Thế nhưng đằng sau đó lại là năng lực tâm linh mạnh mẽ mà chính nó cũng không kiểm soát được. Nó thường cố gắng làm dịu cơn đau đầu của mình. Và khi cơn đau đầu lên đến đỉnh điểm, Psyduck sẽ giải phóng áp lực dưới dạng sức mạnh tâm linh mạnh mẽ. Sau đó, Psyduck sẽ hoàn toàn không nhớ được những gì vừa xảy ra lúc nãy. Đặc tính kệ trời cũng phần nào cho thấy sự bất thường này. Chỉ cần có mặt của Psyduck là trời lại quang đãng như sau một cơn bão, còn xung quanh thì hoang tàn. Hạng 6, Quaxar. Nhìn vào cái giao diện này thôi cũng đủ thấy nó thuộc dạng chậm tiêu rồi. Quả thật là với cái tính vô tư của mình nên cả khi đâm đầu vào đá hoặc vào thuyền thì Quaxar cũng không tỏ ra đau đớn hay có bất kỳ phản ứng gì. Hành vi săn mồi của loài này cũng thụ động không kém. Nó chỉ há miệng chờ con mồi bơi đến. Điều này khiến hồn nhiên trở thành đặc tính vô cùng phù hợp với một loài Pokemon ngáo ngơ như này. Thực tế, Quaxar vẫn là một loài Pokemon có sức bền rất cao, chỉ là nó chọn cách sống mặc kệ đời, không bận tâm đến mọi thứ xung quanh thôi. Hạng 5, Rhyhorn. Rhyhorn được miêu tả là một sinh vật thô kệch vụng về. Thân hình tuy to lớn, nhưng bộ não của loài này rất nhỏ, khiến nó chỉ có đúng một suy nghĩ trong đầu. Thậm chí, khi đang chạy, Rhyhorn thường quên mất cả lý do bắt đầu và cứ tiếp tục chạy cho đến khi ngủ thiếp đi. Hơn nữa, với đặc tính cứng đầu, Rhyhorn thường hay đâm đầu vào mọi thứ xung quanh mà không hề suy xét hậu quả. Chỉ đơn giản đâm thẳng qua hoặc đẩy chúng bay đi, mặc dù có thể cảm thấy đau vào ngày hôm sau. Những đặc điểm này kết hợp lại tạo nên hình ảnh một loài Pokemon chỉ đơn giản là tồn tại với sức mạnh thể chất vượt trội, ngoài ra đừng đề cập tới trí tuệ với nó. Hạng 4, Numel. Chúng ta bắt đầu nói về tứ trụ vô tri hôm nay. Loài Pokemon này có khả năng nhận thức rất hạn chế, vượt xa mức trung bình của các Pokemon khác.
Theo Pokédex mô tả, loài này cực kỳ là ngu ngơ đến mức nó không để ý là mình đang bị tấn công và nó không thể chịu đói quá 1 giây mà không giãy này. Không chỉ chậm hiểu mà Numel còn phớt lờ luôn mọi tình huống xung quanh, kể cả khi nó có bị mê hoặc, chọc giận hay hăm dọa. Numel chất chứa magma trong bướu. Khi bị ướt, magma đông lại khiến nó di chuyển cực chậm, minh chứng rõ rệt cho một sinh vật chỉ vận hành theo phản xạ bản năng mà không có suy nghĩ quá phức tạp. Đói thì ăn cơm, khát thì uống nước. Đã là dân chơi Pokemon mà không sắm những sản phẩm liên quan đến Pokemon thì thật là đáng tiếc. Thế nhưng lấy đâu ra chỗ để mua? Còn chần chờ gì nữa mà không ghé ngay trang TikTok của kênh Grandpapedia. Tại đây kênh có rất nhiều mặt hàng như thẻ bài, mô hình, phụ kiện cho Nintendo Switch từ những shop uy tín nhất Việt Nam với giá cả phải chăng đủ đáp ứng mọi nhu cầu của bạn. Mua đồ trên trang TikTok Grandpapedia chỉ có hàng xịn nhất thôi. Còn lỡ mua trúng hàng không đúng ý thì mua lại. Link TikTok mình để dưới phần mô tả. Cả nhà cần kiếm gì thì cứ nhấn vào thôi nha. Hạng 3 xin gọi tên Dondozo, một trong những Pokemon to lớn nhất từng được phát hiện. Khác với các loài trước, dù có vô tri cỡ nào thì vẫn còn chút tự chủ. Còn Dondozo lại gần như hoàn toàn phải phụ thuộc vào Tatsugiri. Sở hữu sức mạnh thể chất lớn, vậy mà Dondozo lại di chuyển rất chậm chạp và thường chỉ biết lao thẳng vào đối thủ, đúng kiểu não đề ở nhà. Là một loài rất háo ăn, nhưng lại cực kém trong khoảng đi săn. Vì vậy, Dondozo hợp tác với Tatsugiri để bắt con mồi. Tatsugiri dụ con mồi bằng cách giả chết, rồi ra lệnh cho Dondozo tấn công. Dondozo trung thành với Tatsugiri và hành động như cấp dưới. Điều đó cũng cho thấy rằng nếu không có sự dẫn dắt của Tatsugiri, Dondozo có lẽ đã thành hóa thạch từ lâu rồi. Trước khi vào hạng nhất và hạng nhì thì chắc cũng nên điểm qua một số Pokemon không lọt vào top 10 này mọi người nhỉ. Spheal khi vui vẻ hoặc lúc ăn cùng bầy, Spheal sẽ vỗ vây vì phấn khởi, khiến bữa ăn của loài này thường khá ồn ào. Do cơ thể có hình dạng không phù hợp để bơi và chỉ đi được chậm chạp, Spheal chủ yếu di chuyển bằng cách lăn trên các tảng băng trôi. Vô tư đến mức thiếu suy nghĩ nhưng nhìn có đáng yêu không chứ? Whiscash được mô tả là một loài rất dễ mất kiểm soát. Khi bị làm phiền, Whiscash sẵn sàng tạo ra các trận rung chấn mạnh tới mức phá hủy cả làng, chỉ vì tức giận hoặc cảm thấy bị xâm phạm lãnh thổ. Hành vi này cho thấy Whiscash có sức mạnh nhưng lại bốc đồng và không hề suy nghĩ trước sau. Giờ là giây phút trọng đại để công bố vị trí Á quân, thuộc về Slowpoke. Nó bị coi là vô tri vì phản ứng cực kỳ chậm. Theo Pokédex, nó cần đến 5 giây mới cảm nhận được đau đớn sau khi bị tấn công. Thử hỏi còn đặc tính nào hợp hơn với loài này, ngoài tỉnh bơ. Slowpoke thường xuyên ngồi nhìn chằm chằm ra biển mà không có mục đích rõ ràng, tạo nên hình ảnh một loài Pokemon chậm chạp và thẫn thờ. Nó còn có thêm tính hay quên y hệt như loài Psyduck. Tính ra chúng cũng là đôi bạn thân với nhau trong anime. Nhưng được cái khi nhìn vào cái gương mặt ngơ ngác của nó, một số người cảm thấy được thư giãn. Cuối cùng quán quân của các loài Pokemon vô tri, xin gọi tên Rampardos. Rampardos có tính cách thô bạo, thích dùng đầu đâm vào bất kỳ vật thể nào để rèn luyện sức mạnh và phản xạ. Điều này khiến hộp sọ của nó dày tới gần 30 cm và cứng hơn thép, giúp nó không bị ngất ngay cả khi va chạm mạnh. Thời cổ đại, con người đã khai quật hóa thạch của Pokemon này và sử dụng hộp sọ của nó để làm mũ giáp. Đổi lại Rampardos sở hữu bộ não nhỏ và trí thông minh cực thấp, não của nó thậm chí còn nhỏ hơn cả tiền thân Granidos, dẫn đến giả thuyết nguyên nhân chính khiến loài này tuyệt chủng là vì quá ngu. Thử hỏi vị trí quán quân có xứng đáng không cơ chứ? Và đó là bảng xếp hạng độ vô tri của một số Pokemon mà mình tìm hiểu được. Nói chung thì việc chúng còn sống được tới giờ phần nhiều vẫn ở bản năng và sự may mắn không tưởng. Bạn có biết thêm loài Pokemon nào vô tri khác nữa không? Comment ở phần bình luận bên dưới nha. Biết đâu cũng có nhiều người cùng chung ý thích với bạn. Cũng như đừng ngại ngùng chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà bạn dùng những Pokemon được coi là vô tri này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Đừng quên đăng ký kênh đó nha quý vị.